Xin mời cả nhà bước vào ngôi nhà cổ hơn 140 năm tuổi ha, ngôi nhà vườn cổ An Hiên ha cả nhà. Cả nhà ơi, tiếp theo hành trình chiều ngày hôm nay á, sau khi mà đi ra khỏi chợ Đông Ba, nên sẽ dẫn cả nhà tới một cái nơi cũng rất là nổi tiếng, đó là Văn Thắng Miếu cả nhà. Nếu mà cả nhà đi trên tuyến đường của chùa Thiên Mụ á, cả nhà chạy qua khỏi chùa Thiên Mụ ha, thì nó nằm bên tay phải khoảng 600 đến 700 m là cả nhà thấy Văn Thánh Miếu. Vào năm 1808 cả nhà thì vua Gia Long cho xây dựng nên cái nơi này ha, Văn Thánh Miếu này, để mà chủ yếu là thờ Khổng Tử và tôn sùng Nho giáo ha, và cũng như những hiện tại trên đất nước. Ở đây thì sau đó thì được các vua khác, ví dụ như là vua Minh Mạng, vua Từ Trị và vua Thành Thái thì được trùng tu lại sau này. Thì xin mời cả nhà bước vào bên trong để tham quan cái Văn Thánh Miếu này nha. Cả nhà, nếu như cả nhà có ghé đây, cả nhà tham quan á, cả nhà sẽ thấy được những cái bia người ta thờ ha. Và thứ hai nữa, ở đây có một khung cảnh rất là đẹp với hai hàng hoa sứ cả nhà, trông rất là đẹp ha. Thì cả nhà có tới đây, cả nhà cũng có thể tham quan, thắp một nén hương và chụp hình cái khu này ha. Văn miếu này, khu này rất là đẹp. Cả nhà ơi, xin mời cả nhà bước vào ngôi nhà cổ hơn 140 năm tuổi ha, ngôi nhà vườn cổ An Hiên ha cả nhà. Thì nên mời cả nhà vào trong khám phá với Ninh trên cái hành trình sau khi mà nên đi Văn Thánh Miếu về ha. Thì nếu mà cả nhà nào mà có một cái kỳ nghỉ cả nhà nên đi kết hợp nha, thì ở đây là có cái An Hiên này nè, rồi xong cái nhà chạy tới chùa Thiên Mụ, sau đó tới Văn Miếu, thì cái nhà đi một lượt cả ba nơi luôn thì rất là đẹp ha. Thì bây giờ nên mời cả nhà bước vào trong. Thì ở đây có tính vé nha cả nhà, một vé là 50.000 và đã bao gồm thuyết minh cái ngôi nhà này. Thì theo như lịch sử kể lại thì ngôi nhà này trước đây là của công chúa ở, con của vua ở rồi, nhưng mà ở bên trong như thế nào thì chúng ta cùng bước vào.
mát luôn, và tiếng chim hót véo von hết cả nhà. Và ở đây được chăm sóc rất là kỹ, có mấy chú bảo vệ của mấy cái chú mà chăm sóc vườn ở chăm sóc rất kỹ hàng ngày luôn, nên là người ta mới lấy phí của mình ha. Thì ở đây á, cả nhà nếu như mà cả nhà vào tham quan không á, thì cả nhà tốn rất là khác, nhưng mà cả nhà chụp cưới á, thì cả nhà chỉ tốn 200, và quay phim thì cả nhà tốn 2 triệu cho đoạn phim. Thì ở đây rất là đẹp. Thì nhưng mà cả nhà bước vào trong, nhưng mà cả nhà thấy con đường đi vào không, ở dưới là lót đá và cỏ ha, còn ở trên là rất là nhiều cây bonsai được bao phủ quanh cả, giống như nó tạo một cái vòng để cho mình đi vào ngôi nhà. Thì nhưng mà cả nhà bước vào trong nha, ở đây có diện tích lên 7.000 m, còn chi tiết như thế nào thì lát bạn kia sẽ nói thêm. Thường như đầu tiên của ngôi nhà cổ này đó là công chúa thứ 18, con gái Vương Dục Kích. Khi được qua cái công chúa vào năm 1883, tính đến đây là 141 năm hơn. Nhưng vì lý do cá nhân cũng như bối cảnh lịch sử lúc bấy giờ, cho nên chủ nhân của ngôi nhà thay đổi. Như ta nói là giàu sang phú quý dân gia hồng phật đến đâu thì cũng có khi sang không thất thế. Cơ ngơi của họ phải sang lên đổi chủ và buôn trả ngài rất nhiều lần. Hết đời con khăn con họ, rồi đến nơi có ngài cuối cùng được sống vào thời từ trong nhà cổ này. Đài gia đình của ông con cùng thủ tỉnh Hà Tĩnh, Nguyễn Đình Chi ở đây vào năm 1936. Nhưng được 4 năm thì ông qua đời để lại nhà cho người vợ ba của mình. Vợ ba của ông là một người rất là nổi tiếng, công nhân ngôn hành, tài sắc vẹn toàn. Và từng là hiệu trưởng của trường nữ sinh trung học cộng sản Huế lúc bấy giờ. Và bà còn là những quốc hội để ở từng năm là người phạm nhân. Anh Pháp, Nga, Hàn, Nhật, Bản, đúng nào cả, từng đi ngoài giáo gì không được được nào nha. Ngày hôm nay mình đến đây còn một cái nhà mới về như vậy điều của mình cũng của ba. Và là do sự bảo tồn của ngôi nhà cổ này từ 70 năm trước rồi. Tên của bà là Đào Thị Xuân Yến và có một thân phía con bên phải đến đây một người phụ nữ rất là đẹp và rất hồn. Từ ngoài đi vào, cản cổng con bắt nổi hai tiếng hát về tên gọi của ngôi nhà cổ. An Nhiên, An có nghĩa là tình An, Nhiên là mái nhà với mong muốn một mái nhà bình an. Của đội đi trước bên trong che chắn và bảo vệ ngôi nhà khỏi những người xấu từ bên ngoài xâm nhập vào bên trong. Đứng ở ngoài không phải trong nhà, nhưng ngồi trong nhìn ra, mình có thể thấy ngoài đường vào thầm chỉ là thấy được cả bờ sông Hương ở phía bên kia. Đây là vật phong thủy không thể thiếu trong kiến trúc nhà vườn Huế, nhà nào cũng phải có hết. Nhưng ở An Nhiên nó đặc biệt hơn, bởi vì dáng vẻ của bên phong của đường mê này giống như kiểu vụ cản chua của một kỳ quan phòng. Và có phong phải có thịt, có bên phong phải có hô nữa. Nước nó hồi từ những khí để tinh hoa của trời đất để trời biết và trời được cho làm thời gian tiên trong gian giữa của ngôi nhà. Ngôi nhà ba gian hai trái, gian giữa luôn luôn là gian quan trọng nhất nhân để thơ từ phía trước thơ Phật, phía sau thơ đức vị của đàn gia đình ông con tuần thủ và nhân chi. Hai gian hai bên liên mệ tiếng khách tả nam ngủ nữ, bên trái dành riêng của khách nam, bên phải của những khách nữ. Mẹ và con cái nghỉ ngơi ở bên kia riêng biệt không xung đột với nhau. Còn bộ ngôi nhà được làm bằng gỗ, 48 bộ gỗ chẳng đỡ ngôi nhà làm bằng một loại gỗ rất quen thuộc, gỗ lít. Bắc nhân làm bằng gỗ lít, địch và lít hoa là gỗ rất bền. 140 năm rồi vẫn còn mấy ngày như vậy từ ngày xưa đến từng bây giờ. Hệ thống nhà rơi cột và liên kết với nhau bằng màu gỗ có thể dễ dàng bắt vào.
đừng có dễ dàng tháo ra và di chuyển ngôi nhà để bất kỳ đâu, không đinh không việc không nghe nẻo gì trong ngôi nhà này cả. Nên đi tìm cả một ngày trời cũng không thể nào tìm ra được một cái đinh nào. Trên mái ngói này là ngói liền nắng nhớ nắng đợt ngói trong với nhau làm cho ngôi nhà trở nên cả hơn vào mùa hè ấm vào mùa đông và không bị ẩm thấp vào mùa mưa. Đặc biệt hơn nữa là chính là cả cổ vẫn còn sống vào trong ngôi nhà cổ. Như bà Hương được năm năm hơn lên, bà Hương 24 năm tuổi rồi, gần 500 năm rồi. Hai bức hầm chi tiết trên cổ cái, bức hầm chi tiết được từ sơn son làm bằng đá độc thạch triều đình trọng dùng. Bức hầm chi tiết sau được thiệt vàng văn vỏ cứng liễu sơn son thiệt vàng và hai cái bằng khen cao quý. Một cô bảo đài đã bắn bằng cho ông con thơ thủ. Chỉ đến đâu bên ấy thôi có 12 bài thơ được văn bằng bà nói về vẻ đẹp của một mùa xuân Hà Thu Đông. Đừng có thần thái tặng cho cô chúa em chẳng ông chủ nhân đầu tiên của ngôi nhà này. Hai bên tường các chiếu chỉ và sắc phong của triều đình, màu vàng từ thời quốc Hải Đình, màu trắng từ thời của Bảo Đài, tất cả đều là cảm gốc hết và ấn tính chỉ được thấy của quốc Hải Đình được to được lưu trữ cho đến từng bây giờ. Thậm chí một hai em trai được bằng cả chính lễ thôi cũng là đồ cổ còn tỏ vào trong buổi thế kỷ 19 hơn 100 năm tuổi rồi. Năm 1997, bà Yến và vợ bỏ con đi qua đời. Bà để lại ngôi nhà này cho con dâu và cháu nội, nhưng họ lại không sống ở Việt Nam. Gia đình sống và định cư bên Pháp, không về đây nữa. 21 năm và bà con dâu sống bên đó thì 21 năm bên này, ngôi nhà dường như vô chủ, không có bàn tay của người chủ nhân chăm sóc cho nên ngôi nhà dừng xuống cấp. Các cổ vật cũng thất lạc rất là nhiều. 6 năm trước 2018 khi đã có già yếu 93 tuổi, một lần nữa bà con dâu quay trở về đặt bút ký giấy bán ngoài ngôi nhà của mình cho một công ty tư nhân có trụ sở ở Hà Nội, công ty cổ phần khách sạn Siêu Vàng. Ông chủ mới là Gia Minh Nhiều là một người rất là yêu đồ cổ và yêu văn hóa Huế, cho nên ông phải giữ lại hết tất cả những giá trị cổ của ngôi nhà này. Thậm chí là gian thơ của người chủ cũ không có hệ thống, không có mỏ mũ gồm làm gì cả, ông cũng giữ nguyên là những điều làm hồn của ngôi nhà. Dành ra một năm trời chỉ để trùng tu phục hồi ngôi nhà cổ. Để xây một ngôi nhà mới là rất là đơn giản, nhưng để trùng tu một ngôi nhà có giá trị văn hóa và lịch sử như vậy là khó khăn vô cùng. Ông có một tâm để làm điều đó. Đi tìm về các cổ vật bị thất lạc, đặc biệt là những vị trí của nó như là đã từng ở 140 năm trước, có đó mở cửa đó khách tham quan, quảng phá như được như bây giờ. Một vị chủ có tên là có tân, có tên năm sống nào ngôi nhà cổ 140 năm tuổi. Ông còn làm sống lại cả khu vườn cổ đồng 7.000 mét vuông. Hơn 300 quốc tế và đang huy động hai quỹ điểm khác nhau đến từ 3 vùng miền Bắc Đông Nam của cả nước. Mít, người ổi đào, hùng tiếp liền và mẹ đường từ viên văn phủ, thanh long thanh trà, đê từ sen sủng sứ. Ông cho người đánh khóc từ lão chuyện đó hôm nay, làm cho các người lúc nào cũng sống thật đẹp, rất lạnh trên đầu. Ông trả lại cho An Nhiên đường điện để đến vòi một quả ba câu của nó. Nhà vườn An Nhiên, một mảnh nhà vườn ngát. Xin cảm ơn các anh chị rất là nhiều, rất là nhiều sức khỏe từ nhà và có một cuộc sống như bao nhiêu ngày. Xin cảm ơn.
second one from 1820 to 1840. And the testimony is the art until the kindling. Hai cả nhà sau khi mà đi thăm căn nhà cổ xong mấy cả nhà, thật sự đây bước vào giống như là trốn thần tiên. Những cái nhà ơi, bướm bay dập nhiều luôn, hoa cỏ rồi cây cối bốn mùa sum tốt ha cả nhà. Và giống như là mình đang lạc vào nơi của các nàng thơ xứ Quế ở dưới đó cả nhà. Rồi tiếp đây nên mời cả nhà đi tiếp với Ninh với cái chánh nắng ha, chúng ta sẽ cùng đi uống cà phê. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.